Nhiều ngày qua, xuất hiện thông tin huấn luyện viên Park Hang-seo muốn giải tải công việc tại Việt Nam, dẫn dắt hoặc đội tuyển quốc gia, hoặc đội U23, U22, thay vì ôm đồm cả hai như trước. Đến hiện tại, thầy Park đã đem vấn đề này ra bàn bạc với VFF và đạt được một vài thống nhất. Mới nhất, huấn luyện viên Park Hang-seo đề xuất để trợ lý số 1 của ông, Lee Jung-jin dẫn dắt một trong hai đội tuyển quốc gia đá vòng loại World Cup tháng 9, 10, 11 tới, hoặc U22 Việt Nam đá SEA Games vào cuối năm. Đội còn lại sẽ do thầy Park dẫn dắt. Chia sẻ về đề xuất này của thầy Park, bình luận viên Quang Huy cho biết, thực ra ông Park là người rất có tâm, nên khi ông ấy đã tính đến vấn đề chuyên môn, chúng ta nên chia sẻ. Trên thế giới, rất nhiều nền bóng đá đều là hai người làm chứ không phải một. Tất nhiên cũng có nơi dùng một người như chúng ta, song đa phần là hai. Có thể khi ông ấy đến thì hợp đồng là như vậy, nhưng khi bắt tay vào làm việc, chúng ta đều thấy nên có sự tách bạch. Mới đây khi tôi gặp Trần Quốc Tuấn, Phó Chủ tịch phụ trách chuyên môn VFF, ở cuộc họp báo V-League, tôi cũng nói rằng dù thế nào chuyện này cần phải tham khảo kỹ ông Park, xem ai sẽ làm thay ông ấy. Chắc cũng vẫn là quân của ông ấy thôi. Giờ khi có thông tin, tôi nghĩ ông Lee làm thì cũng tốt. Đó vẫn là ekip của ông Park, họ vẫn có thể trao đổi với nhau hàng ngày được. Làm sao tính toán đội ngũ trợ lý cho chặt chẽ, chứ vừa say lúa vừa BM, đôi khi cũng sẽ ảnh hưởng. Đề xuất của huấn luyện viên Park Hang-seo là rất thú vị vì trợ lý Lee chính là người góp công lớn cùng ông thầy người Hàn Quốc tạo ra các chiến tích lịch sử thời gian qua của bóng đá Việt Nam. Tuy nhiên, nó cũng có những bất cập, bởi chính một phần nhờ sự trợ giúp của trợ lý Lee, thầy Park mới đạt được các thành công gần đây. Vậy nếu giờ đây trợ lý Lee tách ra, mọi chuyện liệu có ảnh hưởng? Tôi nghĩ có thể người ta sẽ có tính toán về nhân sự. Trên thực tế sẽ có cầu thủ bị trồng đá hai giải, nên nếu được thì người này, huấn luyện viên Park Hang-seo và trợ lý Lee, làm trợ lý cho người còn lại ở giải này, rồi đảo lại ở giải kia cũng tốt, bình luận viên Quang Huy nhận định. Phương án trợ lý Lee vẫn hỗ trợ thầy Park ở một giải, rồi đảo ngược lại ở giải còn lại khá thú vị. Nhưng cần phải hiểu chuẩn bị cho vòng loại World Cup và chuẩn bị cho SEA Games là những quá trình dài, tốn tâm sức. Vậy khi đó, việc tách thầy Park và trợ lý Lee ra sẽ khắc phục thế nào? Chuyện này chưa hiểu ông Park sẽ tính thế nào. Nhưng theo tôi, có thể người ta muốn sự chuẩn bị đầy đặn hơn thì sẽ đề xuất thêm người, chuyện đó mình chưa biết được. Cũng có thể ông Park vẫn có các trợ lý khác ở Hàn Quốc, bây giờ mang sang chẳng hạn, bình luận viên Quang Huy nêu quan điểm. Trước đó, nhiều thông tin cho rằng VFF có thể để huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn dẫn dắt một đội, chia lửa với thầy Park. Tuy nhiên, phương án dùng ông Lee chia lửa có vẻ hợp lý hơn. Hôm trước ông Park có ngồi với ông Tuấn tương đối kỹ để bàn danh sách. Có thể ông Park vẫn làm chính một đội, còn ông Lee làm một đội. Nhưng khi ông Park đá giải, ông Lee vẫn về làm trợ lý cho ông Park. Thời gian đó đội ngũ trợ lý của ông Lee sẽ chăm sóc đội còn lại. Tôi cảm giác sẽ như vậy. Giải nào ông Park làm thì khi thi đấu ông Lee vẫn về trợ giúp. Các giải khác ông Lee sẽ cầm đội và xây dựng đội ngũ trợ lý của riêng mình. Hôm vừa rồi lãnh đạo cấp cao nói cần quyết tâm ở vòng loại World Cup 2022, dù SEA Games ai cũng khao khát vô địch. Vì vậy tôi cảm giác thầy Park sẽ phải làm đội tuyển, bỏ qua U22. Ông Hoàng Anh Tuấn sẽ làm trợ lý cho ông Lee ở U22. Tôi cảm giác mọi chuyện sẽ như thế. Ngoài ông Tuấn còn ông Geze nữa, đó là bộ không U20 World Cup. Không ai hiểu bằng ông Tuấn và thêm ông Geze thì rất cứng rồi, ông Lee cũng không đến mức bị lao lực. Khi ông Park vào giải thì ông Lee vẫn rảnh để về phụ giúp, bình luận viên Quang Huy nói.
Nếu thực sự phương án trên được thực hiện và luân chuyển tốt, Việt Nam có thể ôm tham vọng ở cả hai sân chơi lớn nhất năm 2019. Tuy nhiên, bình luận viên Quang Huy vẫn đặt kỳ vọng vào SEA Games dễ hơn, còn mục tiêu ở vòng loại World Cup chưa thể xác định rõ. Với lực lượng đang có, chúng ta nên đặt ra mục tiêu vô địch SEA Games. Với không khí hiện tại của bóng đá Việt Nam thì phải thế. Còn về vòng loại World Cup thì cố gắng tiến sâu nhất có thể thôi, vì khó nói trước sẽ đến đâu hay vào được vòng chung kết World Cup.